Các bạn có nhìn thấy những cái đường nét ở bên cạnh giày này không? Đây không phải là những cái vết lỗi hay là những cái sai sót trong việc sản xuất một đôi giày, mà đây là những điểm nhấn của một đôi Chelsea boot đến từ nhà Louis Vuitton với phiên bản collection thu đông năm 2020 mà tôi phải mất đến hơn 2 tiếng đồng hồ tìm thông tin của đôi này mà không có. Vậy hôm nay chúng ta sẽ đi review và xem qua những cái đôi giày gọi là seasonal, có nghĩa nó chỉ ra trong vòng khoảng 1 đến 2 năm và sau đó nó end of life. Thì đây là một trong những đôi Chelsea boot như vậy. Một đôi giày Chelsea boot mà có một cái mũi rất là đặc biệt. Các bạn nhìn thấy phần mũi rất là vuông, rất là cáu cạnh, nam tính. Phần đế rất là gắt và một cái bộ đế da rất là chất lượng. Đấy, phần sau gót khá là cao. Sau đó thì các bạn sẽ có những cái hoa và họa tiết của Louis Vuitton. Những cái họa tiết hoa được gắn nổi 3D lên trên cái phần cạnh đế này rất là đẹp. Thì với một đôi giày kiểu như thế này, những số tiền bạn phải bỏ ra cho một đôi siêu phẩm như này thì nó cũng không hề rẻ, loanh quanh khoảng từ 45 cho đến 50 triệu Việt Nam đồng. Mình nghĩ rằng đây là một đôi giày rất đẹp, siêu phẩm dành cho những anh em nào gọi là đam mê về đầu da, đam mê về thời trang. Một đôi giày size 5 làm tại Italy, được dán một bộ đế Vibram rất là đẹp tại Gargano. Thế thì đây là một đôi giày mà nó chỉ xuất hiện ở trong bộ sưu tập năm 2020 của Louis Vuitton mà thôi. Thế nên là khi mà mình tìm kiếm thông tin của đôi Chelsea boot này thì nói thật là mình không thể tìm nổi. Và nó chỉ xuất hiện rất là ít ở trên internet. Nhưng mà cái điều đặc biệt mà khi mà mình cầm vào đôi giày này là những cái đường gân ở bên cạnh giày. Nó giống như là patina giày, nó rất là đẹp. Và sau đó thì một cái phần mu của đôi giày, các bạn nhìn thấy là phần mu của đôi giày này làm rất là cẩn thận và kỹ lưỡng. Bình thường chúng ta sẽ nhìn thấy cái phần mu của đôi giày Chelsea boot nó sẽ cong lên như này luôn. Nhưng đôi giày này thì cái phần mu này người ta làm kiểu gồ thành ba phần như này, rất là khó. Để gò một cái phần mu như này thì mình nghĩ là không hề dễ một chút nào. Còn về bộ đế của đôi giày này thực sự là ấn tượng. Các bạn nhìn thấy cái tỷ lệ của bộ đế này nó rất là dày, nhưng về tỷ lệ với cả tất cả những cái phần của đôi giày từ độ cao này nó sẽ bằng 1/2 so với cả cái phần mu ở trên này. Thêm nữa là có một cái điểm nhấn rất là đặc biệt của cái phần mũi giày này, đó là cái phần vát ở đây. Đấy, phần front quarter này nó rất là đẹp. Sau đó thì cái phần eo này sẽ được vát vào trong. Và bạn sẽ có một cái phần gót tương đối cao để làm cho chúng ta cảm thấy là đôi giày này nếu mà đi trên chân nó sẽ rất là thanh thoát, thanh lịch. Thì những cái đôi giày này sẽ phù hợp với những cái người mà có một cái phong cách thời trang khá là đa dạng, phong phú, để mà những cái nhà làm thời trang đình đám như Louis Vuitton để mà làm giày, họ đặt những cái đôi giày này thì thực sự là không có gì để chê. Ở bên trong lòng của cái đôi giày này thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái chữ Louis Vuitton LV bé bé màu vàng ở dưới đáy, và cũng không có cái gì đặc biệt ở dưới đáy cái đôi giày cả. Toàn bộ tinh túy của đôi giày được nằm trên bộ da và phần mũi của đôi giày. Các bạn nhìn thấy phần mũi của đôi giày được làm chisel rất là đẹp, gắt. Đấy, cực kỳ đẹp, nổi khối luôn. Và cái màu ở đây nó không phải màu đen đâu các bạn ạ. Nó là một cái màu nâu rất là đậm. Màu cà phê nâu cực kỳ đậm và cháy. Thì sẽ có một cái đường gân nổi ở bên cạnh giày này, làm cho cái đôi giày nó có điểm nhấn hơn rất là nhiều. Đấy. Và những cái đường chỉ ở bên cạnh diễu này, các bạn có thể nhìn những cái đường chỉ này trông rất là nổi, rất là đẹp. Nhưng thực ra đây lại là những cái đường chỉ rất là trang trí thôi. Đấy. Chứ nó không phải là những cái đường chỉ chính dành cho đôi giày này. Mà đường chỉ chính dành cho đôi giày được nằm ẩn ở phía dưới này. Và sau đó nó sẽ chạy vào bên trong lòng giày. Thế nên là cái phần đường chỉ bên ngoài này nó chỉ là cái đường chỉ trang trí mà thôi anh em nhé. Bỏ ra 50 triệu để sở hữu một đôi giày như thế này, chất lượng da như này thì thực sự là không hề quá một chút nào. Và bạn vừa được đẳng cấp của Louis Vuitton, vừa có những cái trải nghiệm cực kỳ sướng với những đôi giày được làm trau chuốt
từ hình ảnh cho đến chất lượng da. Thế vậy nên những cái đôi giày này thì chúng ta sẽ bảo dưỡng như nào? Thế thì mình hôm nay sẽ hướng dẫn cho anh em bảo dưỡng một cái đôi giày như thế này tại nhà. Nó rất là đơn giản. Đầu tiên là các bạn sẽ trang bị cho mình một lọ kem dưỡng, có thể là Napa, có thể là Renovator của Sapphire. Nhưng những loại này thì chúng ta sẽ cần phải thử, bởi vì đây là một đôi giày patina. Thế nên là nếu mà các bạn sử dụng sai loại dung dịch hoặc là sai loại vệ sinh dưỡng thì các bạn sẽ làm cho cái phần màu sắc ở đây nó càng ngày nó càng nhạt đi. Vì vậy là mình sẽ khuyên các bạn là sử dụng những cái loại delicate gel như thế này. Nó sẽ làm giảm cái hoạt tính ở trên cái loại dung dịch để giúp cho cái đôi giày được sâu màu, được dưỡng da, nhưng nó không làm ảnh hưởng đến màu sắc nguyên bản của đôi giày này. Bạn nên tìm cho mình một cái bàn chải xịn đến từ nhà Sapphire. Thì những cái bàn chải xịn này nó rất là lông, nó rất là ok. Rồi cái việc mà bạn chăm sóc nó sẽ càng ngày nó sẽ càng đẹp, và những cái dung dịch, những cái dưỡng nó sẽ thấm vào những cái bề mặt lông này, thì đến khi sau này các bạn muốn đánh bóng và làm đẹp lại thì bạn không cần phải dùng các dung dịch vệ sinh nữa. Ở đây thì mình sẽ có Napa, mình sẽ sử dụng là dưỡng của Napa và Ren Delicate Gel để vệ sinh đôi giày này. Thì đầu tiên mình sẽ sử dụng cái Delicate Gel này để làm sạch những cái bề mặt da này, bởi vì những cái đôi giày này cũng tương đối là lâu, để lâu ở trong kho rồi, thế nên là mình sẽ dùng cái này mình vệ sinh nhẹ đi. Khi mà chúng ta vệ sinh những cái đôi giày mà nó có màu đặc biệt như này thì rất bình thường là chúng ta sẽ nhìn thấy màu nó sẽ phai ra cái bông. Cái này là chuyện bình thường nhé. Nếu mà nó không phai ra bông ấy, là đôi giày này đã được phủ một lớp bảo vệ rồi thì nó sẽ không còn tự nhiên nhiều nữa. Mà những cái đôi giày theo cái kiểu da thuộc mộc như này, da Vectan này thì nó sẽ khá là ăn dưỡng và nó cũng sẽ nhả một chút màu ra. Thì sau khi mà chúng ta đã vệ sinh bằng cái lotion này ở trên toàn bộ cái đôi giày rồi, sau khi mà chúng ta vệ sinh toàn bộ cái bề mặt da giày bằng delicate gel rồi thì chúng ta rất là nhanh, thấy nó khô rất là nhanh. Đấy, chúng ta không phải chờ đợi quá lâu để tiếp tục cái bước tiếp theo. Nếu mà bạn cảm thấy là nó chưa đủ độ bóng hay là vẫn còn lại những cái sợi bông ở trên này thì chúng ta có thể sử dụng cái bàn chải lông heo này của Sapphire, chúng ta đánh lại. Nếu mà các bạn có điều kiện, các bạn có thể mua những cái bàn chải lông ngựa, nhất là lông đuôi ngựa, thì là những cái sản phẩm rất là đắt đỏ của Sapphire, thì rất là phù hợp cho cái đôi giày này. Sau khi các bạn đánh nhẹ nhàng thôi thì các bạn thấy bề mặt nó đã bắt đầu sạch rồi, thì chúng ta có thể sử dụng thêm kem Napa này để chúng ta dưỡng, hoặc có thể dùng Renovator tùy. Thì mình khuyên là sử dụng cái kem Napa này, nó sẽ không ảnh hưởng đến màu sắc này nhiều lắm. Đấy, thì chúng ta có thể dùng tay chúng ta bôi như này. Đấy, chúng ta bôi một lượng ít thôi, đừng để lại vẩn hay đừng để lại kem thừa ở trên bề mặt da, mà nó sẽ gây ra cái việc là làm cho màu không đều ở trên bề mặt da. Và các bạn có thể nhìn thấy tay mình này, sau khi mà bôi bằng kem thì nó không có dính một chút màu ở trên tay, có nghĩa là rất là ok và rất là phù hợp cho cái việc dưỡng đôi giày này. Và các bạn thấy là mình xoa rất là nhẹ nhàng ở trên bề mặt da giày này một xíu thôi, chỉ một xíu thôi. Và sau đấy là các bạn sẽ xoa bề mặt giày này nhẹ nhàng. Đấy, như này. Đó, như thế. Thế thì khi mà chúng ta xoa này chỉ khoảng 1 phút 2 phút thôi là cái bề mặt da này bắt đầu mịn rồi. Và sau khi mà bạn dưỡng lại bằng cái Napa này, bạn sẽ sờ trên bề mặt da nó rất là mịn, rất là sướng. Bởi vì về bản chất thì cái da này của Louis Vuitton họ làm rất là tốt rồi. Và khi mà chúng ta dưỡng cái này rất là nhanh chóng, nó thấm vào bên trong, rất là dễ dàng để chúng ta dùng bàn chải đánh lại. Và mình khuyến cáo là các bạn khi mà mới mua những cái đôi giày đắt đỏ như này về thì các bạn nên dưỡng cho mình khoảng 3-4 lần trước khi bạn đi nhé, để làm sao cho cái da nó được mềm và nó được có dưỡng chất, thì khi mà chúng ta đi thì nó sẽ có cái nếp nhăn nó đẹp hơn. Đấy, và các bạn nhìn thấy là màu nó bắt đầu sâu xuống rồi, da nó bắt đầu mịn hơn. Thì đây là cái cách mà mình hay khuyến cáo mọi người dưỡng những đôi giày trước khi dùng. Thì có 2 loại sản phẩm mà nó không tạo bóng và nó cũng không ảnh hưởng đến màu sắc cũng như độ bóng của đôi giày và những chiếc áo, đó là Delicate Gel của Ren và Napa Renovator của Sapphire.
Đây là hai sản phẩm rất là cao cấp, và các bạn có thể sử dụng thêm một chiếc bàn chải lông heo rừng hoặc là lông đuôi ngựa thì sẽ cực kỳ phù hợp dành cho đôi giày con cưng của mình. Và nếu các bạn có những cái câu hỏi nào liên quan đến việc chăm sóc giày cũng như bảo dưỡng giày thì Phong Đinh sẽ sẵn sàng trả lời anh em trong phần bình luận phía dưới nhé.